Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Sao Hoa Hàn. Hôm nay, các sao Hoa ngữ và Hàn Quốc có thông tin gì hot mà không thể bỏ qua. Ngay bây giờ hãy cùng mình theo dõi nhé. Hữu Phỉ phần 2, Triệu Lấy Dĩnh, Vương Nhất Bác liệu có trở lại? Hữu Phỉ được chuyển thể từ tiểu thuyết cùng tên của tác giả Mạng Đình Đám Press. Đây cũng là người đã chấp bút tạo nên những tiểu thuyết nổi tiếng cả ở thể loại đam mỹ lẫn ngôn tình như Sát Phá Lang, Đọc Thầm, Thiên Nhái Khách, Trấn Hồn, Lục Hào. Hữu Phỉ lấy bối cảnh vào thời hậu chiến năm Kiến Nguyên thứ 17, non sông chia thành Nam Bắc cai trị, chiến tranh liên miên. Lúc này các tuyệt đại cao thủ trong truyền thuyết lần lượt ngã xuống, chỉ còn lại 48 trại náu mình giữa thập vạn đại sơn, nhân tài suy thoái. Con gái Chu Phỉ, Triệu Lấy Dĩnh đóng của đại đương gia 48 trại rời nhà ra đi. Trải bao gian nguy hiểm trở, cuối cùng trở thành danh đao một thời. Năm 13 tuổi, trên đường Chu Phỉ bỏ nhà trốn đi gặp nạn suýt chết, may mà được Đoan Vương Tạ Doãn, Vương Nhất Bác đóng cứu mạng. 3 năm sau, hai người gặp lại nhau ở Hoắc Gia Bảo, đồng thời có sự tái xuất của loạt tông sư cao thủ từng thoái ẩn giang hồ nhiều năm về trước. Với nội dung hấp dẫn, phim Hữu Phỉ đã đẩy hình tượng một cô gái bình thường thành nữ anh hùng với một khúc tráng ca hào hùng nghĩa khí. Song song với đó là câu chuyện tình yêu lãng mạn với chàng thiếu niên anh hùng. Cuộc chiến tranh đoạt giữa các thế lực âm mưu tạo nên một hồi kịch tính hấp dẫn. Hữu Phỉ với sự tham gia của Triệu Lấy Dĩnh và Vương Nhất Bác đóng chính, không chỉ sở hữu dàn diễn viên nổi tiếng đang được chú ý, mà nội dung phim cũng được đánh giá là vô cùng đặc sắc, đáng xem. Đặc biệt là nam nữ chính tuy có cách biệt về tuổi tác khá lớn, nhưng vẫn mang đến cho khán giả cảm giác đẹp đôi ngọt ngào trong từng khung hình bởi vẻ ngoài không tuổi của Triệu Lấy Dĩnh. Quả thực bộ phim đã đáp ứng được mọi mong muốn của khán giả, vừa đủ gây cấn nhưng cũng không kém phần hài hước, ngọt ngào. Chẳng trách mà có rất nhiều khán giả đều mong muốn phim có thể làm phần 2. Gần đây trên mạng xã hội xuất hiện thông tin đạo diễn của Hữu Phỉ đang lên kế hoạch làm phần 2 khiến cư dân mạng xôn xao. Nương theo kết thúc cùng với độ hot còn sót lại của Hữu Phỉ, có thể thấy được phim đã đem lại lợi ích quá rõ ràng cho các nhà đầu tư. Đối mặt với một dự án mang lại lợi nhuận cao như thế, ai mà không muốn tiếp tục thừa cơ kiếm lợi thêm từ nó. Điều này lý giải cho việc vì sao Hữu Phỉ vừa kết thúc đã tiếp tục xuất hiện Hữu Phỉ Phá Tuyết Đao. Bây giờ lại có tin tức Hữu Phỉ lên kế hoạch làm phần 2 đã cho thấy bộ phim này thật sự đã thành công ngoài mong đợi. Bằng không cũng sẽ không sản sinh ra nhiều tác phẩm ăn theo như thế. Đồng thời, cũng có người cho rằng Triệu Lấy Dĩnh và Vương Nhất Bác đều sẽ quay lại trong phần 2 này. Chỉ là nhân vật chính sẽ đổi thành Tạ Giang và Tạ Vân. Rất nhiều khán giả yêu thích Hữu Phỉ, không đơn thuần bởi vì yêu thích tình tiết trong phim hay nội dung phim, mà chính là độ đẹp đôi ăn ý của Triệu Lấy Dĩnh và Vương Nhất Bác trong phim. Vì vậy mà nếu như không có sự trở lại của cặp đôi này, thì cái gọi là Hữu Phỉ phòng chừng cũng sẽ mất giá đi rất nhiều. Điều này cũng chính là nguyên nhân vì sao Hữu Phỉ Phá Tuyết Đao dù ra mắt sau khi Hữu Phỉ kết thúc vẫn là câu chuyện đó nhưng lại không mang về hiệu quả tốt. Vậy nên, nếu như Hữu Phỉ thật sự làm phần 2, thì việc Triệu Lấy Dĩnh và Vương Nhất Bác tái hợp chắc hẳn sẽ trở thành điều kiện tiên quyết để đảm bảo cho thành công của phim và sự mong đợi của khán giả. Dù sao thì họ đã diễn ra nhân vật đi vào lòng người, chinh phục được người xem. Nếu như không có họ xuất hiện thì khó mà có được cái hồn thật sự mà khán giả yêu mến Hữu Phỉ mong đợi. Tuy nhiên trong Hữu Phỉ phần 1 thì câu chuyện của Chu Phỉ, Triệu Lấy Dĩnh đóng và Tạ Doãn, Vương Nhất Bác đóng đã đi đến hồi kết viên mãn. Vì vậy nhiều người cho rằng phần 2 có thể sẽ nói về con của họ là Tạ Giang và Tạ Vân. Vai diễn Chu Phỉ và Tạ Doãn sẽ tương tự như Chu Dĩ Đường và Lý Cẩn Dung ở phần trước. Câu chuyện sẽ khá giống phần 1, lấy nhân vật chính làm trọng tâm, xen kẽ là những âm mưu của đời trước, những bí mật chưa được hé lộ, tạo nên một thế giới võ hiệp gay cấn kịch tính. Tin rằng nếu thật sự làm tiếp phần 2 sẽ cực kỳ được quan tâm.